Vâng, xin chào anh em đã quay trở lại với kênh của Cương. Trước mặt anh em đây là một bộ siêu phẩm về gỗ gõ đỏ Kana anh em nhé. Hôm nay Cương sẽ chia sẻ anh em về một bộ siêu phẩm gõ đỏ Kana, về tính chất và bề mặt vân của nó. Thứ nhất là về tính chất thì anh em đã biết cái độ đẹp của gỗ gõ đỏ Kana rồi, hay là gỗ lim Kana rồi, thì anh em biết là phơi nắng không bao giờ lứt đâu anh em nhé. Đây anh em hãy xem thật chi tiết cái vân gỗ gõ đỏ Kana mà Cương giới thiệu đến anh em đây. Bộ này thì quá là đẹp rồi. Bộ Kana này như Cương muốn chia sẻ anh em là bộ Kana đời đầu ấy. Đời đầu ở Cương khi mà Cương mua về cái gỗ gõ đỏ Kana rất là lâu rồi. Thì hôm nay thì Cương sẽ làm ra cái bề mặt mộc như thế này. Cương rửa thật là chi tiết, rửa nước sạch sẽ để giới thiệu đến anh em về cái vân gỗ, chi tiết vân gỗ gõ đỏ Kana là nó có vân như thế nào anh em nhé. Thì thực sự là cái gỗ gõ đỏ Kana nó rất ít vân, nhưng mà cái loại đời đầu thì nó rất là nhiều vân. Đây anh em xem đây. Đây Cường muốn chia sẻ anh em thật rõ ràng cái chi tiết cái vân gỗ của nó để anh em nhìn. Vân nó rất là lổi luôn. Đây anh em nhìn cái ghim gỗ này. Đấy cái chạt vôi nó đầy ra, nó trắng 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 như thế kia kìa. Đấy, đấy là cái chạt vôi đấy. Như Cường nói là cái chạt vôi chỉ có duy nhất gỗ gõ đỏ Kana Lize thì nó cũng có cái về cái chạt vôi đấy. Đây anh em nhìn thật kỹ này. Nếu anh em nào chưa biết về gỗ gõ đỏ Kana hoặc đang tìm hiểu về gỗ, vân gỗ và về gỗ gõ đỏ thì anh em hãy đăng ký vào kênh của Cường. Hãy chia sẻ cho Cương những cái anh em mà chưa biết để Cương có thể chia sẻ anh em biết nhiều hơn, chi tiết hơn về gỗ để anh em không bao giờ bị mua nhầm anh em nhé. Đó là điều mong muốn của Cương. Rất mong anh em ủng hộ kênh của Cương. Anh em hãy chia sẻ video này đến những ai còn đang tìm hiểu về gỗ, những ai đang có nhu cầu tìm hiểu về sập gỗ để mọi người có một cái nhìn rõ ràng nhất, chi tiết nhất trước khi mua hàng. Đó là mong muốn của Cương. Nguyễn Văn Cương xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Xin chào.